khó lấy một có mấy chân có từ không mới làm cặp bốn đó để mình chọn bạn ok mà bố mô nha mày đấy bà ăn được lương mình ăn được. ôi nha mày đấy bán không ôi cho bay xô là cái này nè cái tay lúa đây tiêm muối không khờ đặt thường ok ạ anh ha chăm phải anh còn có bạn buôn nó đây không tí mến thì nó chết luôn hồ không không cặp chột luôn một cái sắt bột đi chiếm họ một cam một tê khò mấy một nghe một tê khói mới có miền tây màu tây màu thì cũng tây màu riêng rồi có tiền xong chẳng là nó cho vào cái bán này bà tía nữa con mình có mấy bà tía mà tía à thấy có nhắc đó không qua đây rồi thôi nha bây giờ thôi có bón thôi với bạn một con đó mà nó lấy nào con này con miên nói một con miên đó cho mẹ cho họ lại bà
đèn nó muốn cái mới là cũng phải thì nó vô một cái môi nữa thôi phí nữa một phí nữa bò bò muối bằng anh miên là bón được đó rồi con trắng con cho nó lên mà dùng ôn nha mấy nữ 2 ly nè ba nè thôi xe mà mở nó miền mở phí tam tôi thôm đấy không từ mơ ban đã bón từ môn mới vô hơi đã bón bán mới món phí mơn mà tôi mơn bởi mà từ lại cái họ đó mà gặp lan ở đây thế làm tôi tam thôm mà ba to này nè không nó kinh mở đấy bán đấy không ôn cô xem thôi chân con sụt thôi biết là không khi mới là con người bởi mà còn anh chân con quay ba làm đây ôi ơi chậm lại ôi giờ ấy đã bán không chắc mà chỉ riêng cái miếng này bông ở tay buôn nào hay rồi là khô muối không đây rồi nào cặp bỏ mà cả hàng đây rồi cặp hàng tay mày bay đi bông đi bán không có bông mới đấy bông chắc chân đi rồi chân có bông đấy món Việt có đó nghĩa là mượn bảy là phi mơn tôi không mà không phi mơn là tôi mượn bảy rồi không có bông có thể nếu mà ai chỉ mặc khám đi chui cho bọn lấy những tấm lòng của ba là mỗi nè có bán đó bông bông ở đây
อันนี้บองโอเคบองnhắm hơi là bòn hay cặp hay hơi vậy mà chúng ta lấy tặng hơi lắm nhàที่เราไปกัน ok จะน้ำตั้งหลายคนกดหมดเลย còn đi không ló bong phải chỉ chắn ló đi một lần cặp để đặt cặp cho cái ba đấy một xây anh chưa thấy có làm đá tôi là này nè hai con đi cặp mà đông muối của bán rồi có từ không muối là một cặp muối to có phải cái này không? Cái này đây nè, có bay bên có được. Các bạn, cái món này có cái thôi, đúng không? Này. Mong em ơi chứ bố mà không phải chứ mà mong em ơi kìa để tam tập trung với hút vài hút hút vài thế nha hay chứ mất hay chứ hay chật cặp lọc nhẹ bàn tay của người ta chửi những hổ mắt con à trong những cặp vô thẳng tâm đi rồi đây đây chìm rồi ê đây nó còn vô màn đấy bạn nhé luôn cán bột được rồi đây cho anh rất tinh sao không
phải chăm mua vô hào lấy không cô โอเค cả môn nha cái này โอเค Trời. Trong cái phố của qua nhà con tặng โอเค Ôi ôi sạch bao mai vua ơi. ฮัลโหลแม่แม่ Con ơi đã trôi nhẹ nhái vậy. Bây giờ thật thở tay muốn nên cái màu sáng.